À, à, à ơi ra đường thấy vợ người ta về nhà thương vợ gấp ba bốn lần mình nghèo em phải tạo tần cho anh xin được nghìn lần thứ tha Họ giàu biệt thự vĩ la, xe hơi mây giặt, điều hòa xa lông Em nghèo tất cả ruộng đồng, xiếng nắng nó đổ, áo chồng quần con Ơn giời em đẹp, em giòn, chẳng cần mã phấn, môi son thêm phiền Đầm đà hương sắc tự nhiên Với anh em chẳng khác tiên ngờ trần Mưu sinh vất vả tạo tần Chẳng bao giờ thấy một lần em mờ than Đường đời bao nỗi gian nan Bên em anh được an toàn Vững tâm Đẹp thay phụ nữ Việt Nam đảm đang tần tảo âm thầm hy sinh Vì con quên cả thân mình tấm lòng của biển lung linh rạng ngời Tình yêu xa cách đôi nơi gìn lòng trung thủy tuyệt vời biết bao dưỡng nuôi vọng khát khao chờ chồng hóa đá chẳng nao dạ lòng mặc dù thân phận má hồng tuổi xanh dung cảm súng phong đi đầu đạn bom nước độc rừng sâu kiên trì bám chỗ dãi dầu gió sương vì yêu đất nước quê hương xứng danh nữ kiệt trưng vương lấy lừng Đời sau bất khuất anh hùng đám đang trung hậu đã từng nếu gương Việc nhà việc nước đảm đương thời kỳ đổi mới thương trường kém mà ai Tài năng trí tuệ trong tay dựng xây tổ quốc đổi thay đẹp giàu à ơi. Ngày lễ hai mươi tháng mười chúc chị em mãi xinh tươi dịu dàng Việc nhà việc nước đảm đang xứng danh với tám chữ vàng được phong Thủy chung son sắt yêu chồng thương con tha thiết hết lòng hy sinh Yêu ai mãi mãi chung tình được chồng con cũng hết mình thương yêu Cuộc sống hạnh phúc thật nhiều gia đình sung túc sớm chiều bình yên. Con cháu chăm chỉ ngoan hiền bên nhau hòa thuận ưu phiền tiêu hờ tan. Cuộc sống không phải cơ hàn không cần bướn trải lầm than trong đời không buồn đau nước mắt rơi thiên tai không có đất trời như mơ sống vui sống khỏe lên thơ thuyền tình sẽ cập bên bờ yêu thương tình đời cứ mãi ngát hương luôn luôn say giấc mộng thường đêm đêm Buổi sáng con gái soi gương Buổi chiều con gái xuống đường đi chơi Buổi tối con gái ra khơi ồn nào sóng vỗ chăng thôi không ngờ lời Con gái khéo hé môi cười Làm anh chết cả một đời con trai con gái là con gái ơi Cớ sao em chẳng nghỉ ngơi chút nào Cớ sao em quá ngọt ngào Từ sáng đến tối Từ chiều đến trưa Từ nắng cho đến khi mưa Em là con gái nên thừa con trai con gái em có tàn phai cớ sao em lại uh, lai rai tháng uh, ngày cớ sao em tỉa chân mày sáng trưa chiều tối ơi uh, em đầy đọa tôi cái miệng con gái trời ơi cây lưỡi con gái uh, ôi thôi quá trời nếu mà em hé môi cười Thì anh chết cả một đời con trai Con gái Huế rất khó chơi Dân ta Nam Bộ thốt lời Vũ Phu Khó chơi vì hát như ru nói như chim hót bước như rắn trườn cộng lại thì thành văn chương trừ ra thì dễ bắt thường động tâm sơn bất tận thủy bất thâm nên nuôi ngự mới ớn thầm sông hương ta từ xưa thích du dương ưa trèo núi khoái bơi xuồng lỗi sống giang hồ một phút yếu lòng kêu lên hai tiếng mặn nồng huế ơi dù các em rất khó chơi nhưng ta cũng thử ngỏ lời bướm ong các cô gái huế nghe không kêu thêm tiểu muội đến bồng ta đi chơi con gái bắc rất chịu chơi ta dân nam bộ ngỏ lời cầu hôn chịu chơi vì lắm hồi môn chẳng hạn rãng khảnh ma tròn đồng xu chưa kể con mắt tiểu thư dáng đi công chúa lời ru thiên thần ta thường dễ động lòng trần thấy con gái đẹp ngỡ mánh tâm ta ngó hoài các em mình hạp sướng mai thấp ngao vẫn nhớ mập gầy vẫn thương Chanh chua vẫn ngọt như đường nói xạo cách mấy vẫn tương tư hoài Nhớ nhau lồi hết vành tay lõm hai con mắt lồi mười ngón chân Em tên Bích Thảo hay Vân hay Loan Oanh Yến có lần chịu chơi từng yêu khi mới chào đời đêm nay gọi các em ơi ta buồn hà nội băm sáu phố phường ngõ môi em hết như đường về nam con gái nam rất ham chơi ta dân cùng xứ nói lời biểu dương ham chơi đến lúc lên giường em còn xuống giọng cải lưỡng rất mùi sáng đèn nhớ lúc tối thui giàu sang em nhớ khoai lùi dính cho các em như miếng cá kho ngó thì thầy thích cắn vô thấy bà cắn vô xương gỡ không ra trừ khi trình diện ông già của em lên đồng lai xuống nông xuyên các em má núm đồng tiền mắc ham chỉ người điên mới không tham ta tỉnh tao muốn gỡ làm vốn riêng kệ đồng tiền trắng hay đen ngày ta bỏ túi ở đợi đêm bỏ mùng các em mới liếc đã khùng hèn chi thi sĩ anh hùng phải siêu mỹ nhân nghĩ thiệt chớ treo xưa nay danh tướng biết điều dưới cơ vòng bến tre bọc cần thơ Ở đâu ta cũng chọn giờ cỡ quan nước dừa em tắm thả dàn ta vốn đàng hoàng cũng lén rình coi rình coi con quả kêu rồi quả kêu nam đáo nữ ơi để phòng phải không đào cúc thu hồng ta trai khác họ đem lòng nhớ thương